Đây là bìa cứng nha mọi người, rất là xinh đẹp luôn. Ở trong thì được tặng một chiếc bót kẹt như thế này. Vừa rớt cái gì đó. Đây, một chiếc sticker như thế này nữa nè. Thì có hai phiên bản, một phiên bản thì tặng rất nhiều quà luôn đó mọi người. Nhưng mà Lai thấy mấy cái quà tặng đi kèm với sách lần nào về mình cũng vất lung tung xong rồi mất tiêu ấy. Nên là lần này mình chỉ mua phiên bản thường. Đây, mở ra thì sẽ như thế này, rất là xinh ấy mọi người. Trong này thì có chữ ký của anh fan nè. Lần nào cũng có con mèo rất là cưng. Các bạn nào hay ngoi lên Instagram ấy thì chắc là mọi người cũng quen với hình ảnh mèo trắng rồi ha. Lai rất là mê mèo trắng, hình như anh fan bắt đầu đăng tấm hình đầu tiên về series mèo trắng cách đây tầm 1 năm ấy mọi người. Cuộc sống của mèo trắng cũng phản ánh cái cuộc sống của tụi mình ấy mọi người. Những tâm tư, tình cảm, suy nghĩ của tụi mình như thế nào thì là mèo trắng cũng y chang luôn. Hình minh họa cực kỳ cưng luôn đấy mọi người. Như thế này nè, nên là rất là mê luôn. Thì đây là cuốn sách mới của nhà Youbút và của anh Phan Lê. Mong là cuốn sách này sẽ được mọi người biết đến nhiều hơn để mà ủng hộ các tác giả Việt.